Chào mừng đến với Sửa Điện tử Thành phố Hồ Chí Minh. Chúng tôi là giải pháp tối ưu cho gia đình bạn. Khi vận hành, bạn sẽ thấy việc đảm bảo máy cán bột luôn hoạt động êm ái, không phát ra âm thanh lạ là vô cùng quan trọng. Nhưng bạn đã biết rằng khi máy cán bột phát ra tiếng ồn bất thường thì nên xử lý như thế nào cho đúng cách chưa? Hãy để Sửa Điện tử cùng dịch vụ sửa máy cán bột phát ra tiếng ồn bất thường nhanh chóng, uy tín tại Thành phố Hồ Chí Minh nhé. Đầu tiên, Sửa Điện tử sẽ gợi ý cho bạn một số dấu hiệu mà máy cán bột cần được sửa chữa khi phát tiếng ồn bất thường. 1. Máy phát ra tiếng kêu lớn, âm thanh lạ khi đang vận hành. 2. Tiếng rít hoặc tiếng va đập phát ra từ bên trong máy. 3. Động cơ rung mạnh kèm theo tiếng ồn kéo dài. 4. Trục cán hoạt động không trơn tru, gây tiếng kêu khó chịu. 5. Máy nóng nhanh bất thường và tiếng ồn ngày càng lớn. Ưu điểm khi sử dụng dịch vụ sửa máy cán bột phát ra tiếng ồn bất thường tại Sửa Điện tử: đội ngũ kỹ thuật chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm, giá cả minh bạch rõ ràng, đảm bảo máy hoạt động ổn định và bền lâu sau sửa chữa, thay thế bằng linh kiện chất lượng, tư vấn tối ưu chi phí, giúp khách hàng tiết kiệm mà vẫn đảm bảo hiệu quả sử dụng lâu dài. Quy trình sửa máy cán bột bị tiếng ồn bất thường tại Sửa Điện tử: bước 1, tiếp nhận yêu cầu từ khách hàng. Bước 2, điều phối thợ sửa máy cán bột bị tiếng ồn bất thường đến gặp khách hàng. Bước 3, kiểm tra thiết bị, xác định nguyên nhân gây tiếng ồn. Bước 4, gửi báo giá chi tiết cho khách hàng. Bước 5, tiến hành sửa chữa, căn chỉnh và xử lý triệt để tiếng ồn. Bước 6, vận hành thử, bàn giao thiết bị và thu phí. Sửa Điện tử hy vọng rằng những thông tin chia sẻ đã giúp bạn hiểu rõ hơn về quy trình sửa máy cán bột bị tiếng ồn bất thường của Sửa Điện tử. Để biết thêm thông tin chi tiết, bạn có thể tham khảo những video khác của Sửa Điện tử bằng cách kích vào đường link dưới phần mô tả nhé.